Rồi, xong, chúng ta đã xong cái bước mà thiết kế cái website của mình. Xong. Giờ tiếp theo chúng ta cần làm gì? Tiếp theo chúng ta cần host nó lên. Heroku. Thì trước khi host lên Heroku thì đảm bảo mọi người đã có các thư viện. Trước khi host Heroku thì mọi người đảm bảo đã cài hết tất cả những gì ở trong cái việc khóa admin này. Đã có hết tất cả những gì trong cái khóa admin. Giờ xong rồi sẽ tắt hết. Tiếp theo mình cần làm chính là bây giờ mình có muốn chúng ta cần tạo một cái file là trước.gitignore. Cái file này là để chúng ta khi mà chúng ta tạo, ta sẽ tạm thời bỏ qua một số cái giống như là cái file dmv, file git.png chẳng hạn. Cái file này mọi người lên mạng kiếm và có. Khi mình đã có cái git.ignore rồi thì để chạy được trên Heroku thì mình cần một cái file tên là Procfile. Thì cái file này nó sẽ có là web Heroku biết mình đang sử dụng cái Python version mấy nên là sẽ có là đơn thao lớp TST này cũng đơn giản thôi. Nó chỉ là chỉ cần một cái version này. Bây giờ mình sẽ phải đọc trước mình copy nó. Mình sẽ đổi lại là Python mà không viết mai gì nha. Và dựa cái Python với cái số phiên bản thì đã có một phiên bản. Chúng ta set up xong. Rồi, ok. Chúng ta set up xong rồi. Thì chúng ta cần là đánh lên Heroku thôi. Thì trước khi deploy thì mọi người cần phải có một cái account GitHub và account của Heroku. Đấy. Thì mình đã có rồi, mình đã có hai cái này. Mình đã host sẵn cái này hết, nhưng mà có tên là cái này. Giờ mình sẽ host cái này. Mình sẽ login đó. Login. Status của mình là mình đã đẩy tất cả các file mới như là django, file, manage, vân vân. Rồi, sau đó mình sẽ cần commit that message HTML. Commit đi. Mọi người lỡ bấm như vậy mọi người cứ chụp cờ trong xe rồi. Mình chỉ nói là commit nó thôi, trên cái Heroku mình chưa có, gọi là nó chưa có xác nhận mình là mình đã có một cái gì đó nên mình phải sai. Mình chưa có một cái app, gọi là cái app của nó đó. Mình sẽ cần tạo cái app đó, Heroku. Mình đã có cái tên miền của mình. Đây mình đã có cái git này. Mình có thể mở lên coi. Đây. Welcome
Thì dùng nhiều app và mình có thể đọc một số cái documentation nó hướng dẫn đây nè. We go Scala Co và tự do check vân. Rồi tiếp theo là mình cần vào cái static group mình chưa có đẩy lên nha. Đấy, mình vào cái setting kéo xuống vào. Đây là cái static group. Tức là OS Vậy xong đấy. Chúng ta đã upload lên con thành công. Ta-da! Đây, sau đây mình đã xong bài tập tất cả những cái